Bản lĩnh khắc kỷ kính chào quý vị và các bạn. Trong hành trình xây dựng những mối quan hệ bền vững, không gì đau đớn hơn cảm giác bị phản bội bởi người mà ta tin tưởng nhất. Tại sao những người thân thiết lại vượt qua ranh giới ấy? Điều gì ẩn sau hành động phản bội, đặc biệt khi nó đến từ người ta ít ngờ tới nhất? Hôm nay, chúng ta sẽ khám phá một sự thật sâu sắc. Phản bội không chỉ là sự cố ngẫu nhiên, mà là kết quả của những xung đột nội tâm và mẫu hình vô thức. Hiểu được điều này sẽ giúp bạn giải phóng bản thân và mở lối cho những mối quan hệ chân thành. Trước khi bắt đầu, hãy nhấn đăng ký kênh Bản lĩnh khắc kỷ, thả tim và chia sẻ video để cùng lan tỏa giá trị đến mọi người. Nào, cùng bước vào hành trình khám phá này. Phần 1. Phản bội bắt nguồn từ xung đột tâm lý bên trong. Trong hành trình xây dựng các mối quan hệ, phản bội luôn là một vết thương sâu sắc, đặc biệt khi nó đến từ những người ta yêu thương và tin tưởng. Ta thường tự hỏi, tại sao họ làm điều đó? Điều gì khiến một người từng gắn bó lại sẵn sàng phá vỡ lòng tin? Để tìm câu trả lời, chúng ta cần nhìn sâu hơn vào những góc khuất của tâm hồn con người, nơi những mâu thuẫn nội tại âm thầm chi phối hành vi. Phản bội, trong nhiều trường hợp, không đơn thuần là hành động có chủ ý hay sự thiếu nhân cách, mà là biểu hiện của những xung đột tâm lý sâu kín mà chính kẻ phản bội cũng có thể không nhận ra. Con người, dù mạnh mẽ đến đâu, đều mang trong mình những phần bản thân bị che giấu, những cảm xúc bị đè nén, những mong muốn không được thừa nhận, những nỗi sợ bị phớt lờ. Đó có thể là sự bất an về giá trị bản thân, những tham vọng bị kìm nén, hay những vết thương từ quá khứ chưa được chữa lành. Những yếu tố này, khi không được đối diện, tạo thành một lực lượng vô hình, chi phối suy nghĩ và hành động. Khi một người không dám nhìn thẳng vào những góc khuất ấy, họ dễ dàng phóng chiếu chúng lên người khác, đặc biệt là những người gần gũi nhất. Hãy tưởng tượng một người bạn thân, người mà bạn luôn tin tưởng, bỗng dưng quay lưng, tiết lộ bí mật của bạn hoặc hành động trái với những gì hai người từng hứa hẹn. Ban đầu, bạn có thể nghĩ đó là sự ích kỷ hay thiếu trung thực, nhưng nếu nhìn sâu hơn, bạn sẽ thấy rằng hành động ấy có thể xuất phát từ một cuộc chiến nội tâm mà họ đang âm thầm trải qua. Có thể họ cảm thấy ghen tị với thành công của bạn, nhưng không dám thừa nhận cảm giác ấy. Hoặc họ sợ rằng sự gần gũi với bạn sẽ phơi bày những điểm yếu mà họ luôn cố che giấu. Thay vì đối mặt với những cảm xúc khó chịu này, họ chọn cách phá vỡ mối quan hệ, và phản bội trở thành lối thoát vô thức. Phản bội, vì thế, thường nói nhiều hơn về tâm lý của kẻ phản bội hơn là về người bị phản bội. Khi một người không thể hòa giải với những mâu thuẫn bên trong, họ dễ dàng tìm cách trút bỏ những cảm xúc tiêu cực lên người khác. Ví dụ, một người đang vật lộn với cảm giác kém cỏi có thể vô tình tìm cách hạ thấp người mà họ ngưỡng mộ, không phải vì người kia làm gì sai, mà vì sự hiện diện của người kia khiến họ cảm thấy nhỏ bé. Trong trường hợp này, phản bội không phải là một hành động được lên kế hoạch kỹ lưỡng, mà là một phản ứng bản năng, một cách để họ lấy lại cảm giác kiểm soát hay cân bằng trong tâm hồn. Một khía cạnh quan trọng cần hiểu là quá trình phóng chiếu. Khi một người không đối diện với những phần bản thân mà họ từ chối thừa nhận, như sự ganh đua, nỗi sợ bị bỏ rơi, hay khao khát được công nhận, họ có xu hướng gán những cảm xúc ấy lên người khác. Trong một mối quan hệ, điều này thường bắt đầu bằng sự lý tưởng hóa. Người kia được xem như hoàn hảo, như một biểu tượng của những gì họ mong muốn trở thành hoặc sở hữu. Nhưng khi thời gian trôi qua, hình ảnh lý tưởng ấy bắt đầu rạn nứt. Những kỳ vọng không thực tế va chạm với hiện thực, và sự thất vọng xuất hiện. Thay vì nhìn nhận rằng vấn đề nằm ở chính họ, kẻ phản bội có thể đổ lỗi cho người kia, cảm thấy rằng họ không còn như trước hoặc đã thay đổi. Từ đây, ý nghĩ phản bội bắt đầu nhen nhóm, như một cách để họ trốn tránh sự thật rằng vấn đề thực sự nằm ở những mâu thuẫn nội tại mà họ chưa giải quyết. Hãy nghĩ về một mối quan hệ tình cảm, nơi một người từng ngưỡng mộ đối phương vì sự tự tin và độc lập của họ. Ban đầu, họ bị cuốn hút bởi những phẩm chất ấy, xem người kia như nguồn cảm hứng. Nhưng theo thời gian, chính sự tự tin đó lại trở thành mối đe dọa đối với họ. Họ bắt đầu cảm thấy mình không đủ tốt, không thể sánh ngang với người kia. Thay vì đối mặt với cảm giác tự ti này, họ có thể tìm cách phá hủy mối quan hệ thông qua sự lừa dối, sự xa cách, hay thậm chí là phản bội. Hành động ấy không phải vì họ không còn yêu, mà vì họ không thể chịu đựng được cảm giác bị phơi bày những điểm yếu của chính mình. Một yếu tố khác cũng góp phần vào phản bội là sự xung đột giữa các khía cạnh đối lập trong tâm hồn con người. Mỗi người đều có những phần tính cách tương phản, như sự mạnh mẽ và yếu đuối, độc lập và phụ thuộc, lý trí và cảm xúc. Khi những khía cạnh này không được dung hòa, chúng tạo ra sự bất ổn trong tâm lý. Một người có thể phản bội vì họ cảm thấy bị mắc kẹt giữa những gì họ muốn và những gì họ nghĩ mình nên làm. Chẳng hạn, một người luôn khao khát tự do nhưng lại bị ràng buộc bởi trách nhiệm trong mối quan hệ có thể tìm cách thoát ra bằng cách phản bội, như một nỗ lực vô thức để lấy lại cảm giác tự do mà họ đã đánh mất.
Điều đáng chú ý là phản bội không phải lúc nào cũng mang tính chủ ý hay ác độc. Trong nhiều trường hợp, kẻ phản bội cũng cảm thấy bối rối và hối tiếc sau hành động của mình. Họ có thể không hiểu tại sao mình lại làm điều đó, bởi chính họ cũng bị chi phối bởi những lực lượng vô thức mà họ không kiểm soát được. Hành động phản bội, trong trường hợp này, giống như một tiếng kêu cứu từ sâu thẳm trong tâm hồn họ, một dấu hiệu rằng họ đang vật lộn với những phần bản thân mà họ chưa sẵn sàng đối mặt. Hiểu được điều này không có nghĩa là chúng ta nên tha thứ hay chấp nhận phản bội. Thay vào đó, nó giúp chúng ta nhìn nhận vấn đề một cách rõ ràng hơn, tránh rơi vào cái bẫy của sự tự trách móc. Khi ai đó phản bội bạn, điều đó không phải vì bạn không đủ tốt hay không đáng tin. Thường thì, sự hiện diện của bạn đã vô tình chạm đến những góc khuất mà họ không muốn đối diện. Bạn có thể là tấm gương phản chiếu những gì họ khao khát nhưng không thể đạt được, hoặc những gì họ sợ hãi nhưng không dám thừa nhận. Phản bội, trong trường hợp này, là cách họ chạy trốn khỏi tấm gương ấy. Việc nhận ra rằng phản bội bắt nguồn từ xung đột tâm lý bên trong không làm giảm đi nỗi đau, nhưng nó trao lại cho bạn một phần sức mạnh. Nó nhắc nhở rằng bạn không phải là nguyên nhân của hành động ấy, và bạn có quyền lựa chọn không tiếp tục ở trong những mối quan hệ cho phép phản bội lặp lại. Hơn thế nữa, nó khuyến khích bạn nhìn sâu vào chính mình, để đảm bảo rằng bạn không vô tình góp phần vào những động lực tiêu cực tương tự. Bằng cách hiểu rõ hơn về cách tâm lý con người vận hành, bạn có thể xây dựng những mối quan hệ dựa trên sự chân thành và tôn trọng, nơi phản bội không còn chỗ để tồn tại. Cuối cùng, phản bội không chỉ là một hành động phá hủy, mà còn là một lời nhắc nhở về tầm quan trọng của việc sống thật với chính mình. Khi bạn học cách đối diện với những mâu thuẫn nội tại của riêng mình, bạn sẽ ít có khả năng phóng chiếu hay bị cuốn vào những mối quan hệ độc hại. Hành trình ấy bắt đầu từ việc chấp nhận rằng mỗi người, kể cả bạn, đều có những phần cần được chữa lành. Và khi bạn làm điều đó, bạn không chỉ bảo vệ bản thân khỏi phản bội, mà còn mở ra cánh cửa cho những mối liên kết sâu sắc và bền vững hơn bao giờ hết. Phần 2. Phản bội như cách trốn tránh sự thật về bản thân. Phản bội, dù trong tình yêu, tình bạn hay gia đình, luôn để lại những vết thương khó lành. Ta thường tìm kiếm lý do bên ngoài sự ích kỷ, sự thay lòng, hay một khoảnh khắc yếu đuối của đối phương. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, ta sẽ thấy rằng phản bội không chỉ là hành động chống lại người khác, mà đôi khi còn là nỗ lực tuyệt vọng để chạy trốn khỏi chính mình. Trong nhiều trường hợp, người phản bội không cố ý gây tổn thương, mà họ đang cố gắng thoát khỏi những phần bản thân mà họ không dám đối diện. Chính sự né tránh này biến họ thành người phá vỡ lòng tin, để lại những đổ vỡ mà đôi khi chính họ cũng không lường trước. Mỗi người đều mang trong mình những góc khuất, những cảm xúc, mong muốn hay nỗi sợ mà họ cố tình che giấu, không chỉ với người khác mà còn với chính mình. Đó có thể là nỗi bất an về giá trị bản thân, sự khao khát được công nhận, hay những vết thương từ quá khứ chưa từng được chữa lành. Khi những điều này bị bỏ qua, chúng không biến mất mà âm thầm chi phối suy nghĩ và hành vi. Trong một mối quan hệ gần gũi, sự hiện diện của người kia thường vô tình làm lộ ra những góc khuất ấy. Một người bạn chân thành có thể khiến ta cảm thấy áp lực phải sống thật hơn. Một người yêu tận tụy có thể khiến ta đối diện với nỗi sợ bị phụ thuộc hoặc tổn thương. Đối với một số người, việc đối mặt với những sự thật này quá khó khăn, và phản bội trở thành lối thoát, một cách để họ tránh phải nhìn vào gương. Hãy nghĩ về một người từng xem bạn là điểm tựa, chia sẻ với bạn những bí mật sâu kín nhất. Họ dường như luôn ở đó, nhưng rồi một ngày, họ hành động trái ngược, hoàn toàn nói xấu sau lưng, lừa dối, hay cắt đứt liên lạc mà không lời giải thích. Bạn tự hỏi, mình đã làm gì sai? Nhưng có lẽ vấn đề không nằm ở bạn, mà ở những gì bạn vô tình khơi dậy trong họ. Sự chân thành của bạn có thể đã khiến họ cảm thấy áp lực phải sống thật hơn, trong khi họ chưa sẵn sàng từ bỏ lớp vỏ bọc. Sự gần gũi của bạn có thể đã khiến họ đối mặt với những điểm yếu mà họ luôn cố chôn vùi, như sự thiếu tự tin, nỗi sợ bị từ chối, hay cảm giác không xứng đáng. Thay vì dũng cảm đối diện, họ chọn cách phá vỡ mối quan hệ, và phản bội trở thành công cụ để họ giữ khoảng cách an toàn với những sự thật khó chịu ấy. Phản bội, trong trường hợp này, giống như một hành động vô thức để bảo vệ bản thân. Người phản bội không nhất thiết muốn làm tổn thương bạn, họ chỉ đang cố gắng bảo vệ chính mình khỏi cảm giác bị phơi bày. Ví dụ, một người luôn tự hào về sự độc lập có thể cảm thấy bất an khi mối quan hệ với bạn đòi hỏi họ phải mở lòng và trở nên dễ tổn thương. Thay vì học cách chấp nhận sự dễ tổn thương ấy, họ có thể tìm cách thoát ra bằng cách phản bội, như lừa dối trong tình yêu hay xa cách trong tình bạn để lấy lại cảm giác kiểm soát. Hành động ấy không xuất phát từ ác ý, mà từ sự sợ hãi sâu sắc trước việc phải đối mặt với những phần bản thân mà họ chưa sẵn sàng chấp nhận. Một khía cạnh khác cần xem xét là cách mà mối quan hệ gần gũi có thể trở thành tấm gương phản chiếu những điều người kia không muốn thấy.
Khi bạn sống thật với chính mình, thể hiện sự tự tin, lòng trung thực hay sự kiên định, bạn vô tình trở thành lời nhắc nhở rằng họ cũng cần làm điều tương tự. Nhưng không phải ai cũng đủ can đảm để bước vào hành trình tự khám phá ấy. Đối với một số người, sự hiện diện của bạn giống như một ánh sáng chiếu rọi vào những góc tối mà họ đã cố gắng che giấu. Thay vì cảm ơn ánh sáng ấy, họ có thể chọn cách dập tắt nó và phản bội trở thành phương tiện để họ làm điều đó. Chẳng hạn, một đồng nghiệp từng ngưỡng mộ sự chăm chỉ của bạn có thể quay sang nói xấu bạn khi họ nhận ra mình không thể sánh bằng. Họ không ghét bạn, họ chỉ không thể chịu đựng được cảm giác thua kém mà sự xuất sắc của bạn vô tình gợi lên. Phản bội như một cách trốn tránh cũng có thể xuất hiện khi mối quan hệ đòi hỏi sự cam kết sâu sắc hơn. Trong tình yêu, khi giai đoạn say mê ban đầu qua đi, mối quan hệ thường chuyển sang một giai đoạn đòi hỏi sự kiên nhẫn, thấu hiểu và trách nhiệm. Đây là lúc mà những mâu thuẫn nội tại của một người có thể trỗi dậy mạnh mẽ. Một người chưa học cách đối diện với nỗi sợ bị ràng buộc có thể cảm thấy ngột ngạt, ngay cả khi họ vẫn yêu bạn. Thay vì thẳng thắn chia sẻ cảm xúc ấy, họ có thể chọn cách phản bội như ngoại tình hay xa cách để tránh phải đối mặt với câu hỏi, mình thực sự muốn gì trong mối quan hệ này? Hành động ấy không chỉ làm tổn thương bạn, mà còn là cách họ tự làm tổn thương chính mình, từ chối cơ hội để trưởng thành và sống thật. Một điểm đáng chú ý là phản bội kiểu này thường đi kèm với sự hối tiếc. Người phản bội có thể cảm thấy bối rối, thậm chí tự trách mình sau khi hành động. Điều này xảy ra vì họ không hoàn toàn kiểm soát được động cơ của mình. Họ có thể nghĩ rằng mình đang tìm kiếm tự do, sự mới mẻ hay một lối thoát, nhưng sâu xa hơn, họ chỉ đang chạy trốn khỏi những câu hỏi lớn về bản thân. Mình là ai? Mình thực sự muốn gì? Mình có đủ can đảm để sống thật không? Khi không tìm được câu trả lời, họ để những cảm xúc hỗn loạn dẫn dắt và phản bội trở thành kết quả của sự hỗn loạn ấy. Hiểu được điều này không có nghĩa là bạn phải tha thứ hay chấp nhận hành vi phản bội. Thay vào đó, nó giúp bạn nhìn nhận rõ ràng hơn về bản chất của vấn đề. Khi ai đó phản bội bạn, đó không phải là dấu hiệu rằng bạn không đủ tốt hay không đáng được yêu thương. Thường thì, bạn bị phản bội vì sự hiện diện của bạn đã vô tình chạm đến những điểm nhạy cảm trong tâm hồn họ, những nơi mà họ chưa đủ dũng cảm để khám phá. Bạn không phải là nguyên nhân của hành động ấy, nhưng bạn có thể chọn cách phản ứng để bảo vệ chính mình. Nhận ra rằng phản bội là một cách trốn tránh sự thật cũng giúp bạn thiết lập ranh giới rõ ràng hơn trong các mối quan hệ. Bạn có thể bắt đầu chú ý đến những dấu hiệu cho thấy một người đang né tránh bản thân, như sự mâu thuẫn trong lời nói và hành động, sự thiếu cam kết hay xu hướng đổ lỗi khi đối mặt với khó khăn. Bằng cách nhận diện những tín hiệu này sớm, bạn có thể bảo vệ mình khỏi những mối quan hệ tiềm ẩn nguy cơ phản bội. Quan trọng hơn, hiểu về cơ chế này khuyến khích bạn nhìn lại chính mình. Bạn có bao giờ né tránh những sự thật khó chịu về bản thân? Có những góc khuất nào trong tâm hồn bạn đang cần được đối diện? Khi bạn học cách sống thật với chính mình, bạn sẽ thu hút những người cũng đang nỗ lực làm điều tương tự. Những mối quan hệ ấy, dù không hoàn hảo, sẽ được xây dựng trên sự chân thành và tôn trọng, thay vì những ảo tưởng hay sự trốn tránh. Cuối cùng, phản bội như một cách trốn tránh sự thật là lời nhắc nhở rằng mỗi người đều có hành trình riêng để khám phá và chữa lành. Người phản bội có thể đang lạc lối trong hành trình ấy, nhưng bạn không cần phải dừng lại vì họ. Thay vào đó, hãy tiếp tục bước đi, mang theo sự hiểu biết mới về bản thân và những gì bạn xứng đáng nhận được. Khi bạn chọn sống thật và đặt ranh giới đúng chỗ, bạn sẽ tìm thấy những mối quan hệ không chỉ bền vững mà còn giúp bạn trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Nếu bạn thấy video này thú vị, đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn tiếp theo nhé. Phần 3. Sự phóng chiếu và lý tưởng hóa trong mối quan hệ. Trong những khoảnh khắc đầu tiên của một mối quan hệ, ta thường cảm thấy như đang sống trong một giấc mơ. Người kia dường như hoàn hảo, họ hiểu ta, làm ta cười, và dường như là mảnh ghép còn thiếu trong cuộc đời. Nhưng rồi, theo thời gian, giấc mơ ấy có thể vỡ vụn, và đôi khi, cái kết là sự phản bội đau lòng. Tại sao điều này xảy ra? Một phần câu trả lời nằm ở cách mà ta nhìn người khác không phải như họ thật sự là, mà như những gì ta muốn họ trở thành. Sự phóng chiếu và lý tưởng hóa, những cơ chế tâm lý tinh vi, thường là nguồn gốc của những kỳ vọng không thực tế, dẫn đến thất vọng và thậm chí là phản bội. Phóng chiếu xảy ra khi ta gán ghép những cảm xúc, mong muốn hay nỗi sợ của mình lên người khác mà không nhận ra. Trong một mối quan hệ, điều này thường bắt đầu bằng sự say mê. Bạn gặp một người và ngay lập tức cảm thấy họ đặc biệt. Có thể bạn thấy ở họ sự tự tin mà bạn khao khát, sự ấm áp mà bạn từng thiếu, hay một hình mẫu lý tưởng mà bạn luôn mơ ước. Nhưng điều bạn không nhận ra là bạn đang không chỉ nhìn họ, bạn đang nhìn vào một phiên bản được tạo ra từ những nhu cầu và tưởng tượng của chính mình. Người kia trở thành tấm gương phản chiếu những gì bạn mong muốn,
chứ không phải con người thật của họ với đầy đủ những phức tạp và khiếm khuyết. Sự lý tưởng hóa này đặc biệt mạnh mẽ trong giai đoạn đầu của tình yêu hay tình bạn. Ta có xu hướng bỏ qua những dấu hiệu không hoàn hảo, phóng đại những phẩm chất tốt đẹp và tin rằng người kia sẽ luôn đáp ứng mọi kỳ vọng của ta. Một người bạn mới có thể được xem như người luôn lắng nghe, một người yêu có thể được coi là người sẽ không bao giờ làm ta tổn thương. Nhưng đây là một cái bẫy. Khi ta lý tưởng hóa ai đó, ta đặt lên vai họ một gánh nặng không công bằng, kỳ vọng rằng họ phải hoàn hảo, phải luôn hiểu ta, phải đáp ứng mọi nhu cầu cảm xúc của ta. Không mối quan hệ nào có thể chịu đựng được áp lực như vậy mãi mãi. Khi thực tế bắt đầu len lỏi, sự lý tưởng hóa tan vỡ. Người kia vốn chỉ là con người với những giới hạn và sai lầm, không thể sống theo hình ảnh hoàn hảo mà ta đã vẽ ra. Họ có thể vô tình làm ta thất vọng, một lời nói thiếu suy nghĩ, một hành động không đúng ý, hay đơn giản là việc họ bộc lộ những điểm yếu mà ta từng không muốn thấy. Lúc này, sự thất vọng không chỉ đến từ hành động của họ, mà từ sự sụp đổ của ảo tưởng mà ta đã xây dựng. Và đây chính là thời điểm mà phản bội có thể xuất hiện, không phải vì người kia cố ý làm tổn thương ta, mà vì họ không còn phù hợp với hình ảnh lý tưởng mà ta từng tin tưởng. Hãy tưởng tượng một mối quan hệ tình cảm nơi bạn từng xem đối phương như người ấy, người sẽ luôn ở bên, luôn thấu hiểu và không bao giờ khiến bạn đau lòng. Nhưng rồi, khi họ bộc lộ những khoảnh khắc yếu đuối, như sự thiếu kiên nhẫn hay nhu cầu cần không gian riêng, bạn cảm thấy bị phản bội. Không phải vì họ đã làm điều gì quá nghiêm trọng, mà vì họ không còn là hình ảnh hoàn hảo mà bạn từng phóng chiếu. Ngược lại, chính bạn cũng có thể là người phản bội, tìm kiếm một người mới để tiếp tục nuôi dưỡng ảo tưởng về sự hoàn hảo, thay vì chấp nhận người kia như họ vốn có. Phản bội, trong trường hợp này, không chỉ là sự phá vỡ lòng tin, mà còn là nỗ lực để giữ vững một giấc mơ không có thật. Một khía cạnh khác của phóng chiếu là cách nó khiến ta tìm kiếm ở người khác những gì ta từ chối phát triển trong chính mình. Chẳng hạn, nếu bạn luôn cảm thấy thiếu tự tin, bạn có thể bị cuốn hút bởi một người mạnh mẽ và quyết đoán, tin rằng họ sẽ giúp bạn cảm thấy an toàn. Nhưng khi họ không thể liên tục đóng vai người hùng ấy, bạn có thể cảm thấy bị lừa dối, hoặc tệ hơn, bạn có thể tìm kiếm một người khác để lấp đầy khoảng trống ấy. Phản bội, trong trường hợp này, là một cách để chạy trốn khỏi trách nhiệm, tự phát triển trách nhiệm để trở thành phiên bản đầy đủ hơn của chính mình. Nguy hiểm hơn, sự phóng chiếu không chỉ xảy ra từ phía ta, mà còn từ phía người kia. Khi một người lý tưởng hóa bạn, họ có thể xem bạn như giải pháp cho mọi vấn đề của họ, nguồn hạnh phúc, sự an ủi, hay cảm giác hoàn thiện. Ban đầu, điều này có thể khiến bạn cảm thấy được yêu thương và trân trọng. Nhưng khi bạn bộc lộ những giới hạn của mình, như khi bạn mệt mỏi, cần không gian, hay không thể đáp ứng mọi mong đợi, họ có thể cảm thấy bị phản bội. Sự thất vọng ấy có thể dẫn đến hành động xa cách, lạnh lùng, hay thậm chí là phản bội thực sự, như lừa dối hay rời bỏ bạn. Nghịch lý ở đây là chính hình ảnh lý tưởng mà họ từng yêu thương lại trở thành lý do để họ quay lưng. Sự phóng chiếu và lý tưởng hóa nguy hiểm vì chúng tạo ra một mối quan hệ không dựa trên thực tế. Khi cả hai bên đều nhìn nhau qua lăng kính của kỳ vọng, mối quan hệ ấy giống như một lâu đài xây trên cát đẹp đẽ nhưng dễ sụp đổ. Phản bội xảy ra khi một hoặc cả hai bên không thể đối mặt với sự thật rằng không ai có thể sống mãi theo những hình ảnh lý tưởng ấy. Một người có thể phản bội vì họ tin rằng người kia đã thay đổi, trong khi thực tế, họ chỉ đang nhìn thấy con người thật mà họ từng bỏ qua. Hoặc họ có thể tìm kiếm một người mới, hy vọng tái tạo lại giấc mơ hoàn hảo, chỉ để rồi lặp lại chu kỳ thất vọng và phản bội. Hiểu được cơ chế này không chỉ giúp ta lý giải tại sao phản bội xảy ra, mà còn trao cho ta công cụ để xây dựng những mối quan hệ lành mạnh hơn. Đầu tiên, ta cần nhận ra khi nào mình đang phóng chiếu. Bạn có đang kỳ vọng người kia sẽ lấp đầy một khoảng trống trong tâm hồn bạn? Bạn có đang bỏ qua những dấu hiệu cho thấy họ không phải là hình ảnh lý tưởng mà bạn tưởng tượng? Bằng cách đặt những câu hỏi này, ta có thể bắt đầu nhìn người khác như họ thật sự là, với cả những điểm mạnh và điểm yếu. Thứ hai, ta cần cảnh giác với sự lý tưởng hóa từ người khác. Nếu ai đó đặt bạn lên một bệ đỡ quá cao, hãy nhẹ nhàng nhắc họ rằng bạn cũng chỉ là con người. Điều này không chỉ bảo vệ bạn khỏi những kỳ vọng không thực tế, mà còn giúp mối quan hệ phát triển trên nền tảng chân thực. Cuối cùng, ta cần cam kết với hành trình phát triển bản thân. Khi ta học cách chấp nhận và phát triển những phần còn thiếu trong chính mình, ta sẽ ít có xu hướng tìm kiếm chúng ở người khác, và mối quan hệ của ta sẽ trở nên cân bằng hơn. Phản bội bắt nguồn từ sự phóng chiếu và lý tưởng hóa là một lời nhắc nhở rằng tình yêu và sự kết nối thật sự chỉ có thể tồn tại trong thực tế, không phải trong ảo tưởng. Khi ta học cách nhìn rõ cả bản thân và người khác, ta mở ra cánh cửa cho những mối quan hệ không chỉ bền vững mà còn sâu sắc.
Những mối quan hệ ấy không hứa hẹn sự hoàn hảo, nhưng chúng mang lại sự chân thành, điều mà không ảo tưởng nào có thể sánh được. Hành trình này đòi hỏi sự can đảm và tự nhận thức, nhưng phần thưởng là một cuộc sống với những kết nối thật sự, nơi phản bội không còn chỗ đứng. Phần 4. Mối liên hệ giữa phản bội và mẫu hình cá nhân. Phản bội là một trải nghiệm đau đớn, khiến ta không ngừng đặt câu hỏi, tại sao điều này lại xảy ra với mình? Ta có thể đổ lỗi cho người kia sự thiếu trung thực, lòng ích kỷ, hay một khoảnh khắc yếu đuối của họ. Nhưng khi phản bội lặp lại, khi ta thấy mình liên tục bị tổn thương bởi những người mà ta tin tưởng, một câu hỏi sâu sắc hơn xuất hiện, tại sao mình cứ thu hút những mối quan hệ như thế này? Đây không phải là sự tự trách móc, mà là lời mời gọi để nhìn vào bên trong, để khám phá những mẫu hình cá nhân đang âm thầm định hình các mối quan hệ của ta. Những mẫu hình này thường bắt nguồn từ những trải nghiệm sâu xa trong quá khứ, có thể là chìa khóa để hiểu và phá vỡ chu kỳ phản bội. Mỗi người đều mang trong mình một câu chuyện, những ký ức, niềm tin và vết thương từ quá khứ, đặc biệt là từ thời thơ ấu. Những trải nghiệm sớm trong đời, như cách ta được yêu thương, được bảo vệ hay bị bỏ rơi, tạo nên một bản đồ vô thức định hướng cách ta kết nối với người khác. Nếu bạn lớn lên trong một môi trường thiếu ổn định, có thể là cha mẹ thường xuyên vắng mặt, tình cảm chỉ được trao đổi có điều kiện, hay những lời hứa liên tục bị phá vỡ, bạn có thể vô tình học cách chấp nhận đau đớn như một phần của tình yêu. Những trải nghiệm này không chỉ để lại dấu ấn cảm xúc, mà còn hình thành những mẫu hình quan hệ mà ta tái hiện trong đời sống trưởng thành. Hãy nghĩ về một người luôn thu hút những đối tác không chung thủy. Ban đầu, họ có thể nghĩ mình chỉ gặp xui xẻo, nhưng nếu nhìn sâu hơn, họ có thể nhận ra một mẫu hình. Họ thường chọn những người có xu hướng xa cách, không cam kết hay che giấu sự thật. Điều này không xảy ra ngẫu nhiên. Có thể, trong sâu thẳm, họ đã quen thuộc với cảm giác bị bỏ rơi từ những năm tháng đầu đời, và vô thức, họ tìm kiếm những mối quan hệ tái tạo lại cảm giác ấy. Không phải vì họ muốn đau khổ, mà vì đó là điều họ biết là bình thường trong thế giới nội tâm của họ. Phản bội, trong trường hợp này, không chỉ là hành động của người kia, mà còn là tấm gương phản chiếu những vết thương chưa lành trong chính bản thân họ. Một mẫu hình phổ biến khác là xu hướng đặt niềm tin quá sớm hoặc bỏ qua những dấu hiệu cảnh báo. Những người từng trải qua sự thiếu chú ý trong quá khứ có thể khao khát được yêu thương đến mức họ dễ dàng chấp nhận những hành vi thiếu tôn trọng. Họ có thể bỏ qua những lời nói không nhất quán, những hành động thiếu cam kết, hay những khoảnh khắc khiến trực giác mách bảo rằng có gì đó không ổn. Thay vì dừng lại và đặt câu hỏi, họ tiếp tục trao đi tình cảm, hy vọng rằng sự chân thành của mình sẽ thay đổi người kia. Nhưng sự thật là, khi ta không đặt ranh giới rõ ràng, ta vô tình tạo không gian cho phản bội xảy ra. Đây không phải lỗi của ta, nhưng nó là một mẫu hình mà ta có thể thay đổi. Một yếu tố quan trọng khác là cách ta đối xử với chính mình. Nếu bạn thường xuyên tự phê phán, tự bỏ rơi, hay đặt nhu cầu của người khác lên trên bản thân, bạn có thể vô tình thu hút những người phản ánh cách đối xử ấy. Chẳng hạn, nếu bạn luôn hy sinh để làm hài lòng người khác, bạn có thể thu hút những người xem sự hy sinh ấy là điều hiển nhiên, và họ có thể vượt qua ranh giới của bạn mà không chút do dự. Phản bội, trong trường hợp này, không chỉ là hành động của họ, mà còn là lời nhắc nhở rằng bạn cần học cách tôn trọng và yêu thương chính mình trước. Khi bạn không đặt giá trị cho bản thân, bạn vô tình gửi đi thông điệp rằng người khác cũng không cần làm điều đó. Hành trình phá vỡ những mẫu hình này bắt đầu từ việc nhìn vào tấm gương của chính mình. Điều này đòi hỏi sự can đảm để đặt những câu hỏi khó. Mình đã bỏ qua những dấu hiệu nào? Khi nào mình chấp nhận ít hơn những gì mình xứng đáng? Có những niềm tin nào về bản thân đang giữ mình mắc kẹt trong những mối quan hệ tổn thương? Những câu hỏi này không nhằm mục đích tự trách, mà để mang lại nhận thức. Khi bạn hiểu rõ hơn về những mẫu hình của mình, bạn có thể bắt đầu thay đổi cách bạn chọn người để tin tưởng và cách bạn xây dựng các mối quan hệ. Ví dụ, nếu bạn nhận ra mình có xu hướng lý tưởng hóa người khác, bỏ qua những dấu hiệu không phù hợp vì khao khát được yêu thương, bạn có thể học cách chậm lại. Hãy dành thời gian để quan sát, để xem hành động của họ có khớp với lời nói hay không. Nếu bạn thường xuyên hy sinh quá nhiều, bạn có thể tập đặt ranh giới nói không khi cần, yêu cầu sự tôn trọng và ưu tiên nhu cầu của chính mình. Những thay đổi nhỏ này có thể tạo ra sự khác biệt lớn, giúp bạn thu hút những người trân trọng bạn như cách bạn trân trọng họ. Một phần quan trọng của quá trình này là đối diện với những vết thương từ quá khứ. Nếu bạn lớn lên với cảm giác không được yêu thương đủ, bạn có thể cần thời gian để chữa lành niềm tin rằng bạn chỉ đáng nhận được tình yêu có điều kiện. Điều này có thể bắt đầu từ việc tự chăm sóc, dành thời gian cho những điều khiến bạn hạnh phúc, xây dựng lòng tự tin và học cách yêu bản thân mà không cần sự công nhận từ người khác. Khi bạn thay đổi cách nhìn về giá trị của mình,
bạn sẽ bắt đầu thu hút những mối quan hệ phản ánh sự tự tôn trọng ấy. Phản bội, dù đau đớn, cũng là một lời mời gọi để trưởng thành. Nó cho thấy những nơi mà bạn cần chú ý không phải để trở nên hoàn hảo, mà để trở nên chân thực hơn với chính mình. Khi bạn học cách nhận diện và phá vỡ những mẫu hình cũ, bạn không chỉ bảo vệ mình khỏi những tổn thương trong tương lai, mà còn mở ra cánh cửa cho những mối quan hệ lành mạnh hơn. Những mối quan hệ ấy không dựa trên sự bù đắp cho những thiếu hụt trong quá khứ, mà trên sự chân thành, tôn trọng và sự cam kết từ cả hai phía. Hành trình này không hề dễ dàng. Đối diện với những mẫu hình cá nhân đòi hỏi sự kiên nhẫn, lòng dũng cảm, và đôi khi là cả những khoảnh khắc đau lòng khi ta nhận ra mình đã chấp nhận ít hơn những gì mình xứng đáng. Nhưng phần thưởng là vô giá, một cuộc sống nơi bạn không còn bị mắc kẹt trong chu kỳ phản bội, nơi bạn có thể yêu thương và được yêu thương mà không sợ hãi. Khi bạn thay đổi từ bên trong, thế giới bên ngoài cũng thay đổi. Những người bước vào cuộc đời bạn sẽ là những người phản ánh sự thật mới mà bạn đã xây dựng, một sự thật dựa trên lòng tự trọng và sự chân thành. Cuối cùng, mối liên hệ giữa phản bội và mẫu hình cá nhân nhắc nhở ta rằng mọi tổn thương đều mang theo một bài học. Phản bội không phải là dấu chấm hết, mà là một điểm dừng để ta nhìn lại, học hỏi và chọn một con đường mới. Khi bạn dám đối mặt với những gì bên trong, bạn không chỉ phá vỡ chu kỳ phản bội, mà còn khám phá một phiên bản mạnh mẽ hơn của chính mình, một người biết mình xứng đáng với tình yêu thật sự và sẵn sàng xây dựng những mối quan hệ phản ánh điều đó. Hành trình ấy bắt đầu từ một bước nhỏ, quyết định rằng bạn sẽ không để quá khứ định nghĩa tương lai của mình. Nếu bạn thấy video này hay, hãy đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình tạo ra nhiều nội dung chất lượng hơn nữa nhé. Phần 5. Phá vỡ vòng lặp phản bội thông qua nhận thức. Phản bội, dù chỉ xảy ra một lần, cũng đủ để lại những vết sẹo sâu sắc trong tâm hồn. Nó làm lung lay niềm tin, khiến ta tự hỏi liệu có thể mở lòng lần nữa hay không. Khi phản bội trở thành một mẫu hình lặp lại, nỗi đau càng trở nên nặng nề, kéo theo sự nghi ngờ về chính mình, liệu mình có xứng đáng với một mối quan hệ chân thành. Nhưng thay vì để nỗi đau ấy giam cầm, ta có thể biến nó thành cơ hội để thay đổi. Phá vỡ vòng lặp phản bội không chỉ là việc tránh xa những người không đáng tin, mà là hành trình nhận thức sâu sắc về bản thân, giúp ta xây dựng những mối quan hệ dựa trên sự chân thực và tôn trọng. Nhận thức chính là chìa khóa để mở lối cho một tương lai nơi phản bội không còn chỗ đứng. Hành trình này bắt đầu từ việc hiểu rằng bạn không phải là nguyên nhân của phản bội. Dù nỗi đau có khiến bạn nghi ngờ bản thân, sự thật là hành động của người khác phản ánh những mâu thuẫn nội tại của họ, không phải giá trị của bạn. Tuy nhiên, nếu bạn thấy mình liên tục rơi vào những mối quan hệ tổn thương, đó có thể là dấu hiệu của một mẫu hình cần được nhìn nhận. Nhận thức ở đây không phải là tự trách, mà là sự khám phá. Mình đang cho phép điều gì trong các mối quan hệ? Mình có đang bỏ qua những dấu hiệu cảnh báo? Có những niềm tin nào về bản thân đang dẫn mình đến những lựa chọn này? Những câu hỏi này giúp bạn nhìn rõ hơn về cách bạn kết nối với người khác và mở ra cơ hội để thay đổi. Một bước quan trọng để phá vỡ vòng lặp là học cách đặt ranh giới. Nhiều người, đặc biệt những người từng trải qua phản bội, có xu hướng cho đi quá nhiều mà không đòi hỏi sự tôn trọng tương xứng. Có thể bạn sợ rằng việc nói không sẽ đẩy người khác ra xa, hoặc bạn tin rằng hy sinh sẽ khiến họ ở lại. Nhưng sự thật là, khi bạn không đặt ranh giới, bạn vô tình tạo không gian cho những hành vi thiếu tôn trọng, và phản bội có thể là kết quả. Đặt ranh giới không có nghĩa là trở nên lạnh lùng hay khép kín, nó là cách bạn khẳng định giá trị của mình. Chẳng hạn, nếu một người bạn liên tục hủy hẹn mà không xin lỗi, bạn có thể nhẹ nhàng bày tỏ rằng điều đó khiến bạn tổn thương và yêu cầu sự thay đổi. Nếu họ không tôn trọng, có lẽ đã đến lúc xem xét lại mối quan hệ ấy. Nhận thức cũng bao gồm việc lắng nghe trực giác. Phản bội thường không xảy ra bất ngờ. Nó thường được báo trước bởi những dấu hiệu nhỏ, những lời nói không khớp với hành động, những khoảnh khắc khiến bạn cảm thấy không an toàn, hay những hành vi thiếu nhất quán. Nhưng nhiều người, vì khao khát được yêu thương hoặc sợ mất đi mối quan hệ, chọn bỏ qua những tín hiệu này. Học cách tin vào trực giác là một kỹ năng mạnh mẽ. Khi bạn cảm thấy điều gì đó không ổn, hãy dừng lại và đặt câu hỏi thay vì tự thuyết phục rằng mình đang tưởng tượng. Trực giác không phải lúc nào cũng đúng, nhưng nó là lời nhắc nhở rằng bạn xứng đáng được đối xử với sự chân thành và rõ ràng. Một khía cạnh quan trọng khác là phân biệt giữa bảo vệ bản thân và khép kín trái tim. Sau khi bị phản bội, việc xây dựng những bức tường cảm xúc là phản ứng tự nhiên. Bạn có thể quyết định không tin ai nữa, không yêu sâu đậm, hay giữ khoảng cách để tránh tổn thương. Nhưng cách tiếp cận này, dù giúp bạn cảm thấy an toàn tạm thời, lại ngăn cản bạn trải nghiệm những mối quan hệ thật sự. Bảo vệ bản thân không có nghĩa là từ chối yêu thương, mà là yêu thương với sự tỉnh táo.
Điều này bao gồm việc chọn lọc những người bạn cho phép bước vào cuộc sống của mình, dựa trên hành động của họ chứ không chỉ lời nói. Một mối quan hệ chân thành không yêu cầu bạn từ bỏ trực giác hay hy sinh giá trị của mình. Nó khiến bạn cảm thấy được tôn trọng và an toàn để là chính mình. Tha thứ cho bản thân cũng là một phần không thể thiếu trong hành trình này. Nhiều người, sau khi bị phản bội, tự trách mình vì đã tin lầm người, vì đã không nhìn thấy dấu hiệu sớm hơn, hay vì đã cho đi quá nhiều. Nhưng sự thật là tin tưởng không phải là điểm yếu, nó là biểu hiện của lòng can đảm. Vấn đề không nằm ở việc bạn đã mở lòng, mà ở việc bạn đã đặt niềm tin vào những người chưa sẵn sàng trân trọng nó. Tha thứ cho bản thân giúp bạn lấy lại niềm tin vào giá trị của mình. Bạn không cần phải trở nên hoàn hảo để xứng đáng với tình yêu. Bạn chỉ cần học cách yêu thương với sự khôn ngoan hơn, dựa trên những bài học từ quá khứ. Nhận thức còn đòi hỏi bạn nhìn vào cách bạn đối xử với chính mình. Nếu bạn thường xuyên bỏ bê nhu cầu của mình, tự phê phán hay chấp nhận những gì ít hơn bạn xứng đáng, bạn có thể vô tình thu hút những người phản ánh cách đối xử ấy. Học cách yêu thương bản thân qua việc chăm sóc sức khỏe, theo đuổi đam mê, hay đơn giản là dành thời gian để lắng nghe cảm xúc của mình là cách để thay đổi mẫu hình này. Khi bạn đối xử với bản thân bằng sự tôn trọng, bạn gửi đi thông điệp rằng chỉ những người trân trọng bạn mới có chỗ trong cuộc sống của bạn. Điều này không chỉ bảo vệ bạn khỏi phản bội, mà còn thu hút những mối quan hệ lành mạnh, nơi cả hai bên đều nâng đỡ nhau để trưởng thành. Phá vỡ vòng lặp phản bội cũng đồng nghĩa với việc chọn giữ trái tim rộng mở, nhưng với sự tỉnh táo. Điều này có thể đáng sợ, đặc biệt sau những tổn thương, nhưng sự khép kín chỉ dẫn đến những mối quan hệ hời hợt, nơi không ai thực sự kết nối. Yêu thương với sự tỉnh táo có nghĩa là bạn chấp nhận rủi ro của tình yêu, nhưng bạn làm điều đó với đôi mắt mở to, chú ý đến hành vi của người khác và từ chối chấp nhận những gì làm tổn thương bạn. Nó có nghĩa là bạn tin rằng mình xứng đáng với những mối quan hệ chân thành, và bạn sẵn sàng chờ đợi những người xứng đáng với niềm tin của bạn. Cuối cùng, phá vỡ vòng lặp phản bội là một hành trình của sự tự do. Khi bạn nhận thức rõ hơn về bản thân, những mẫu hình, niềm tin và giá trị của mình, bạn không còn bị chi phối bởi những vết thương cũ hay những kỳ vọng không thực tế. Bạn trở thành người dẫn dắt cuộc sống của mình, chọn những mối quan hệ nâng bạn lên thay vì kéo bạn xuống. Phản bội, dù từng đau đớn, giờ đây trở thành một bài học, một lời nhắc nhở rằng bạn có sức mạnh để tạo ra một tương lai khác biệt. Hành trình này không diễn ra trong một sớm một chiều. Nó đòi hỏi sự kiên nhẫn, lòng dũng cảm và sự cam kết để đối diện với những phần khó khăn nhất của bản thân. Nhưng mỗi bước bạn đi đều là một bước tiến tới sự tự do cảm xúc. Khi bạn học cách đặt ranh giới, lắng nghe trực giác, tha thứ cho bản thân và yêu thương với sự tỉnh táo, bạn không chỉ phá vỡ vòng lặp phản bội, mà còn xây dựng một cuộc sống nơi tình yêu và sự kết nối thật sự có thể nảy nở. Bạn xứng đáng với những mối quan hệ phản ánh ánh sáng trong bạn, và nhận thức là con đường dẫn bạn đến đó, một con đường không dễ dàng, nhưng tràn đầy ý nghĩa và hy vọng. Phản bội, dù đau đớn, không phải là điểm kết thúc, mà là lời mời gọi để ta thức tỉnh, nhận diện những mẫu hình cũ và xây dựng các mối quan hệ chân thành. Qua hành trình khám phá này, ta nhận ra rằng hiểu được lý do đằng sau phản bội giúp ta lấy lại sức mạnh, đặt ranh giới đúng chỗ và yêu thương với sự tỉnh táo. Đừng để nỗi đau định nghĩa bạn, hãy để nó trở thành động lực để sống thật và yêu sâu sắc hơn. Bạn xứng đáng với những mối quan hệ tràn đầy tôn trọng và chân thành. Hãy để lại bình luận "Tôi chọn yêu thương tỉnh táo" để khẳng định quyết tâm của bạn. Nhấn đăng ký kênh Bản lĩnh Khắc Kỷ, bật chuông thông báo và chia sẻ video này để lan tỏa giá trị. Cùng nhau, chúng ta xây dựng một hành trình sống mạnh mẽ và ý nghĩa hơn.